Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh khoai mì hay là bánh bò khoai mì vừa ngon vừa dễ nè. Thì công thức này mình nướng nó cũng thơm và hấp nó cũng ngon nữa. Bánh thì mềm và có độ dẻo dai. Mình làm với sữa tươi cho nên là bột bánh nó sẽ trong và mình ăn vào nó có cái vị béo thơm, rất là đậm đà và lạ miệng. Thì mời các bạn cùng xem video và vào bếp để thực hiện món bánh ngon này cho gia đình thưởng thức nhé. Mình chuẩn bị khoai mì. Thì khoai này mình chỉ dùng một củ thôi. Một củ xong các bạn gọt phần vỏ sạch. Rồi mình lấy cái cọng chỉ ở giữa ra, cắt nhỏ nhỏ ra. Mình đã xay ra nè, 200g khoai mì đã xay xong. Hoặc là các bạn mài ra cũng được nữa, khỏi cần xay cũng được nữa. Xay thì nó nhanh hơn. Và xay thì các bạn giữ nguyên cái phần nước ở trong khoai mì luôn nha. Còn nếu cho nước vào xay thì các bạn bắt bớt phần nước bỏ đi. Tiếp theo là mình dùng 250g bột gạo. Ở đây mình dùng bột gạo lọc á, các bạn dùng loại mịn cũng được. Một muỗng cà phê men khô, men làm bánh mì. Thì mình chọn cái loại men này. Men khô thì các bạn dùng hiệu nào cũng được. Một chút xíu muối và vani cho nó thơm. Một muỗng canh bơ, mình dùng cái bơ thực vật này nè. 150g đường cát. Mè trắng cho vô bột luôn cho bánh nó ngon. 200ml sữa tươi. Thì các bạn dùng cái loại sữa tươi không đường, nó sẽ béo ngon hơn á. Men thì một muỗng vung luôn nha, 4g men. Cho 250g bột. Đường mình cho vô luôn. Thì cái lượng đường này là mình thấy nó vừa ngon á. Các bạn sẽ cho hết sữa tươi vô. Sữa tươi này có thể để bình thường hoặc là nó ấm ấm cũng được nữa, nhưng mà không có được lạnh. Cho bơ vô luôn nha. Nó ấm ấm thì men của mình nó nhanh nở, thì mình ủ cái thời gian nó cũng nhanh hơn. Các bạn sẽ dùng tay mình bóp ra cho phần bơ này nó chảy ra. Bơ này các bạn có thể làm chảy trước rồi mình cho vào cái phần nước sữa cũng được nữa. Cho hết khoai mì vô. Khoai mì nó cũng có hơi ướt ướt á. Các bạn làm cái kiểu này thì không có cần dùng bột năng, mà mình cho trực tiếp khoai mì. Cho bột vô luôn nha. Thì nếu không có cân á, các bạn lừa một chén ăn cơm bột là 150g. Thì ở đây là mình dùng 250g bột. Trộn cho đều lên. Bột gạo hạt thì nó sẽ khó tan hơn cái loại mịn. Các bạn dùng tay á, mình bóp đều nó ra cho nó tan ra. Khi bột nó tan rồi mình cho muối vô. Cho một ống vani vô luôn. Vani thì dùng cái loại dạng nước cũng được nữa. Cho mè vô luôn nha. Mè trắng thì cái bánh nó thơm hơn, còn không có thì khỏi cho. Các bạn khuấy đều lên. Bây giờ mình sẽ đậy kính để ủ bột. Đậy bằng cái màng bọc cũng được, hoặc là các bạn phủ bằng cái khăn cũng được nữa. Thì mình ủ 1 tiếng đồng hồ. Sau 1 tiếng đồng hồ mình ủ bột thì thời tiết nó cũng nóng á. Tùy theo cái thời tiết mà nó lạnh hay nóng thì thời gian ủ nó có thể khác nhau. Các bạn thấy phần bột của mình nó nở lên gấp 3 lần luôn. Và cái thau bột nó nhẹ xốp. Mình thấy bột nó xốp nè. Khuấy đều lên nha, để loại bỏ những cái bong bóng ở trong bột. Thì bánh khi mà nướng lên nó sẽ mịn hơn. Khuấy cho thật là đều. Thì bột của mình nó không có quá đặc mà cũng không có lỏng nha. Nó có cái dạng vừa sệt sệt vậy nè. Và bánh này mình nướng cho nên là mình quét sơ một lớp dầu ăn, cái chảo 18. Chờ cho chảo nóng lên thì các bạn sẽ chia cái bột này ra làm 2 phần. Mình sẽ nướng làm 2 cái bánh. Và để lửa nhỏ nha. Nướng bánh bằng chảo thì các bạn để lửa nhỏ, đậy nắp lại cho có hơi, bánh sẽ nhanh chín. Và cái bếp ga thì lửa nó chỉ cháy ở một chỗ thôi, cho nên là các bạn xay cái chảo á, mình xay đều đều như nè, để bánh nó vàng đều và nó chín kỹ. Thì cái bánh này mình nướng được 10 phút với lửa nhỏ. Các bạn thấy cái mặt bánh nó khô vậy nè. Kiểm tra xem
ở bên dưới nó vàng đều quá thì mình sẽ trở bề lên. Rồi bánh vàng ngon rồi nè, các bạn sẽ đổi nha, cái bề trên mình sẽ cho xuống dưới, mình nướng thêm một mặt ở bên trên nữa. Và cái mặt ở bên trên mà các bạn trở bề thì mình nướng nhanh hơn, chỉ cần 5 phút thôi là bánh nó vàng đều à. Thì trong lúc nướng các bạn nhớ mình xem chừng, vàng đều ngon rồi nè, màu sắc rất là đẹp luôn. Rồi mình sẽ lấy cái bánh ra, cái màu vàng ươm mà các bạn nhớ xem chừng, không thôi là nó sẽ bị cháy khét mà bên trong thì nó chưa kịp chín. Một cái bánh còn lại cho vô chảo luôn, và cũng tương tự các bạn để lửa nhỏ và nhớ xoay chảo. Mình đã nướng xong hai cái bánh này nè, bánh bò khoai mì nướng, vừa lạ vừa ngon, màu sắc thì hấp dẫn, bánh thì mềm và có độ xốp, xung quanh cũng mềm nữa, rất là mềm ngon luôn á, nó không có bị cứng. Bột nở đều thì các bạn hãy đem đi nướng nha, còn bột mà chưa nở đó thì mình nướng lên nó sẽ bị dai á, bánh không có nở mềm đâu. Sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Thì bánh bò nướng kiểu này các bạn dùng sữa tươi hoặc là nước cốt dừa hoặc là nước dừa tươi đều ngon, bánh vẫn béo và thơm. Đây những cái miếng bánh mình đã cắt ra nè, bên trong có rễ tre, những cái lỗ khí nhỏ nhỏ, có độ dai và mềm. Còn nếu mà các bạn thích có rễ tre nhiều hơn á thì mình nhồi bột lâu chút xíu. Bánh rất là ngon luôn á, thơm nè, và độ ngọt cũng vừa nữa, nó có độ mềm, dai dai mềm mềm. Và cho vani vào bánh á, thì bánh nó thơm lắm, các bạn nướng lên là thấy nó thơm liền. Và bánh này nếu không thích ăn nướng thì các bạn hấp cũng ngon nữa, hấp hoặc là nướng. Công thức này bánh đều mềm ngon và để sang ngày vẫn không có bị cứng nha, vì mình dùng trực tiếp bằng khoai mì đó, cho nên là có cái độ mềm tự nhiên, không có cần cho thêm bột năng, chỉ một loại bột gạo thôi. Còn nếu mà nướng lò thì các bạn cũng nướng tương tự vậy, 180 độ trong vòng 20 phút là bánh sẽ chín vàng ngon. Và cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này, vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày xem và ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.